Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 52, sau khi Vân Sơn ra lệnh cho Vân Đốc và Vân Sát tìm đánh Mễ Đặc Nhĩ gia tộc, rất nhanh một cuộc chiến đã liền diễn ra. Nương theo đó, trong đêm tối, mang theo đông đảo đệ tử, lấy lực lượng mạnh mẽ, đám người của Vân Lam Tông rất nhanh đã bao vây Mễ Đặc Nhĩ gia tộc. Lúc này, ở giữa không trung, thanh âm của Vân Đốc đã liền vang lên quát: Mễ Đặc Nhĩ gia tộc, sau dương nghiệt tiêu gia, bằng không ngày hôm nay là ngày diệt tộc. Thấy vậy, Hải Ba Đông nhìn người trong tộc, ông nói: hôm nay quyết không thể đầu hàng, liều mạng đánh một trận sống còn với bọn chúng. Ở bên cạnh, Nhã Phi nhìn tộc nhân hô lớn nói: mọi người nghe lệnh, giữ nghiêm cương vị của mình, một khi có người xâm lấn, không cần bẩm báo, sát. Nghe theo hiệu lệnh, tất cả mọi người đồng thời lao lên. Ở phía bên kia, đám người Vân Lam Tông thấy vậy cũng phóng tới. Chính vì thế, một cuộc chiến giữa hai bên rất nhanh đã diễn ra. Lúc này đây, sư thú bay đầy trời, khói lửa mịt mù như muốn thiêu rụi nơi này. Ở dưới mặt đất, từng tiếng leng keng va chạm của đao kiếm cũng không ngừng vang lên, cảnh tượng lúc này là hết sức hỗn loạn. Ở giữa bầu trời, như cảnh tượng ở phía dưới, Hải Ba Đông lạnh lùng, băng thương trong tay xuất hiện, chỉ trong tích tắc, ông đã liền lao thẳng về phía trước công kích. Nương theo đó, một cuộc chiến giữa ba đấu hoàng cũng liền diễn ra. Trong không trung, lấy tốc độ như tia chớp, ba người cứ thế va chạm kịch liệt. Có thể nói, trước sự vây công của hai gã đấu hoàng, Hải Ba Đông vẫn không hề chịu thua thiệt. Lúc này, ông vẫn toàn lực chiến đấu. Ở phía xa xa, Sa Lão cùng Phát Mã chứng kiến cuộc chiến này cũng không dám nhúng tay. Hiện giờ, bọn họ chỉ có thể lặng im quan sát mà thôi. Và không chỉ hai người kia, ngay cả Mộc Chiến cùng Nạp Lan Kiệt chứng kiến gia tộc lớn như Mễ Đặc Nhĩ bị tập kích, họ cũng không thể làm gì. Lúc này đây, trong đêm tối, cuộc chiến đã đến hồi gay cấn. Ở phía dưới, từng âm thanh đao kiếm cũng không ngừng va chạm. Trên bầu trời, con rồng băng mang theo cỗ khí thế khủng bố của Hải Ba Đông rất nhanh đã lao ra cùng hai gã đấu hoàng giao tranh mạnh mẽ. Và rốt cuộc, sau một hồi giao thủ, đám người Vân Lam Tông cũng dùng ra con át chủ bài của mình. Lấy hai gã đấu hoàng làm trung tâm, bọn họ cũng nhanh chóng xếp thành trận hình. Nương theo đó, trên trời cao, sát trận tỏa ra hơi thở cuồng bạo cũng liền phóng thẳng xuống dưới. Bởi vậy ngay lập tức, Hải Ba Đông đã liền dùng băng tường để chống đỡ. Thế nhưng, sức tấn công của đám người kia là rất mạnh, chỉ trong phút chốc ông đã bị đẩy lùi. Chưa hết, sau khoảnh khắc đó, một trận hình khác đã liền được bọn chúng kết thành. Sau đó, lấy lực lượng mạnh mẽ, trận hình đã lần thứ hai lao tới công kích. Bởi vậy, liên tiếp chịu hai đòn công kích mạnh mẽ phóng tới, Hải Ba Đông lúc này đã rất yếu ớt, cơ thể theo đó cũng bị thương không nhẹ. Còn ở phía dưới, bên trong một căn phòng nhỏ, chứng kiến đám người Vân Lam Tông đang tiến tới, tộc nhân Tiêu gia tất cả đều rất sợ hãi. Và cũng trong lúc đó, cách cuộc chiến không xa, ngồi trên chiến thuyền tiến về đế đô, Tiêu Viêm cũng vô cùng sốt ruột, dự cảm không hay cũng liền xuất hiện. Còn ở tại Mễ Đặc Nhĩ, tình hình có thể nói là vô cùng cấp bách. Trên bầu trời, sau một hồi chiến đấu, Hải Lão trọng thương, thân thể cũng bị giam cầm lại. Đối diện với ông, đám người của Vân Lam Tông vô cùng ung dung, dường như bọn họ muốn bắt Hải Lão giam đục tộc nhân Tiêu gia. Thế nhưng, dù có bỏ mạng, Hải Lão cũng quyết giữ lời hứa với Tiêu Viêm. Bởi vậy, đám người kia tức giận liền lao về phía trước hạ sát. Thế nhưng cũng đúng vào lúc đó, từ trên trời cao, một đạo công kích đã liềm phóng tới, phá tan đi giam cầm dưới chân Hải Lão, khiến nơi đây rung động kịch liệt. Sau đó, trên bầu trời, đoàn thuyền chiến khổng lồ cũng từ từ hiện ra. Ở trên chiến thuyền, Tiêu Viêm hừng hực khí thế cũng liền xuất hiện. Chứng kiến sự xuất hiện này, toàn trường đều chấn động, tất cả đều cảm nhận được cỗ đấu khí cường hãn này vô cùng quen thuộc. Sau một hồi, thanh âm Gia Lão đã liềm vang lên giọng sửng sốt nói: khí thức này là hắn, cái tên kia thật sự đã trở lại. Còn Vân Đốc nhìn người đứng trên thuyền, thanh âm của hắn đã liềm vang lên quát: là ai? Việc Vân Lam Tông người cũng dám xen vào, chán sống sao? Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ nhếch miệng, từ trên trời cao, thân ảnh như tia chớp, chỉ trong tích tắc, anh ấy đã liền tiến tới sau người hai tên kia. Bàn tay khẽ động, một chiêu Bắc Cực Băng đã liền đánh ra, chấn bay liền lúc hai tên xuống dưới. Trên kiến chuyện này, mọi người đều kinh ngạc. Yên tĩnh kéo dài một lát, rốt cục thanh âm của Vân Đốc đã liềm vang lên nói: các hạ đến tục cùng là người nào, xin mời xưng tên. Ha ha, 3 năm, Vân Lam Tông, Tiêu gia, Tiêu Viêm trở về đòi nợ đây. Nương theo tiếng quát chấm dứt, thân ảnh của Tiêu Viêm cũng từ từ hiện ra trước mắt mọi người. Nhất thời, khắp nơi, tất cả đều xôn xao vì cái tên này. Phát Mã, Sa Lão, Mộc Chiến cùng Nạp Lan Kiệt, tất cả bọn họ đều kinh ngạc vô cùng. Không ngờ tiểu tử năm đó đã quay trở lại. Còn Tiêu Viêm nhìn Hải Lão, thanh âm anh ấy đã liềm vang lên nói: Hải Lão, mấy năm nay đa tạ ngài đã chăm sóc cho Tiêu gia ta. Ngay vậy, Hải Lão khuôn mặt tươi tỉnh, âm thanh đã liềm vang lên đáp: ngươi, tên tiểu tử thối cũng trở về rồi đấy à? Trước tiên đem bọn ruồi nhặng này đuổi đi cái đã, sau đó ta sẽ cùng Hải Lão nói chuyện.
Dứt lời, lấy hiệu lệnh của Tiêu Viêm, từ trên chiến thuyền, rất nhiều cường giả đã liền phóng xuống, nương theo đó, một màn đẫm máu cũng liền diễn ra. Thế vậy, Hải Ba Đông kinh ngạc, lấy chút sức lực còn lại, ông cũng liền lao về phía trước cùng đám người kia giao phong mãnh liệt. Có thể nói, cuộc chiến diễn ra vô cùng chóng vánh, lấy thực lực hết sức chênh lệch, chỉ trong phút chốc, đám người của Vân Lam Tông đã bỏ mạng gần hết. Còn 2 gã đấu hoàng cùng 7 gã đấu vương, sau một hồi giao tranh, bọn chúng cũng không thể cầm cự nổi, và rốt cuộc, kết quả chính là bỏ mạng. Cứ thế trong đêm tối, Tiêu Viêm lãnh đạo toàn người một hơi quét sạch đám người Vân Lam Tông ở tại Mễ Đặc Nghị gia tộc. Sau đó, khi cuộc chiến kết thúc, Tiêu Viêm và Tiêu Lệ rốt cuộc cũng gặp lại Tiêu Đỉnh. Nhất thời, ba người xúc động liền ôm chầm lấy nhau. Nhìn đôi chân của Tiêu Đỉnh không thể đi được, Tiêu Viêm lại cảm phẫn nộ, còn Tiêu Đỉnh nhìn 2 đứa em của mình, anh ấy vô cùng hạnh phúc. Sau đó, mọi người cũng liền đi thăm tộc nhân Tiêu gia một lượt, thấy tất cả an toàn, mọi người cũng yên tâm phần nào. Và cũng trong lúc đó, ở tại Vân Lam Tông, bên trong căn phòng tràn đầy quỷ dị, thân ảnh Vân Sơn cũng liền xuất hiện. Từ nơi hắn đang đứng, một cỗ khí thế bất chợt lao tới, bởi vậy hắn ta đã liền dùng ra phong tường phá tan đi luồng khí thế đó. Lúc này, Vân Sơn trầm mặc một hồi, dường như hắn ta cảm nhận được cỗ khí thế này vô cùng quen thuộc, thế nhưng hắn cũng không tin Tiêu Viêm lại trở về. Và rất nhanh, thanh âm của Hắc Vụ đã lại một lần nữa xuất hiện, sau đó vang lên nói: "Thế nào? Lúc trước ta đã nói với ngươi, tên tiểu tử Tiêu Viêm kia tại Khắc Giác Vực làm mưa làm gió, xem ra lần này trở về sẽ gây cho Vân Lam Tông phiền toái không nhỏ. Một tên tiểu tạp chủng mà thôi, xem như hắn hiện giờ có đấu hoàng thực lực, bổn tông muốn lấy mạng hắn vẫn dễ như trở bàn tay. Ta mặc kệ ngươi cùng hắn có ân oán gì, lúc này hắn trở về thì coi như đại bộ phận Tiêu gia đã hồi môn, cũng đỡ phiền chúng ta phải đi Khắc Giác Vực tìm hắn." Theo tin tức, trong cơ thể Tiêu Viêm có dược tôn giả dược trần linh hồn thể. Năm đó, hắn có thể bằng vào thực lực đại đấu sư lấy mạng một gã đấu vương cường giả, cũng nhờ linh hồn của dược trần hỗ trợ. Đợi lần tới, dược trần giao cho ta đối phó, ngươi chỉ cần để ý việc bắt Tiêu Viêm là được. Yên tâm, ta sẽ đem đấu khí của tiểu tạp chủng kia phế đi, rồi sẽ giao cho ngươi xử trí. Hy vọng vậy đi, bất quá, ta nhắc nhở ngươi, tốt nhất không nên khinh địch. Nếu không, đến lúc đó kết cục chỉ sợ sẽ vô cùng thê thảm. Dứt lời, Hắc Vụ lại chậm rãi chuyển động, một lần nữa truyền ra tiếng cười quái dị, rồi chậm rãi tiêu tán đi, để lại Vân Sơn lặng im tại chỗ. Và cũng trong lúc đó, ở tại một căn phòng nhỏ, ba huynh đệ rốt cuộc cũng tìm được một chỗ để cùng nhau nói chuyện. Nhìn Tiêu Lệ, thanh âm Tiêu Đỉnh đã liền vang lên nói: "Tiểu tử, ngươi như thế nào mà trong 2 năm đã đạt tới đấu vương?" "Ha ha, cái này là công lao của tam đệ, nếu không bằng vào thiên phú của ta, hiện tại cùng lắm cũng chỉ là đấu linh mà thôi." Còn Tiêu Viêm nhìn 2 người nói chuyện vui vẻ, anh ấy cũng rất phấn khích, cứ thế 3 người cùng nhau hàn huyên và ôn lại những chuyện cũ. Thời gian trôi qua, trong màn đêm, sau khi gặp đại ca, Tiêu Viêm cũng liền tới gặp Hải Lão và cùng ông trao đổi vài việc quan trọng. Đến đây thì hết tập 53/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.